Xin chào tất cả mọi người. Hôm trước mình đã hướng dẫn cho các bạn cách làm slime bằng dung dịch miệng em bé. Thì nó cũng rất là giòn ha. Mình có cách như thế này. Các bạn xuống vòi nước á, thì các bạn để nó vào nước, lấy một ít nước lên, bóp là nước nó sẽ hấp thụ vào đây và nó sẽ dẻo. Mình cũng đã làm thử và slime của chúng ta sẽ đã dẻo hơn. Slime của mình rất là dẻo hơn rất là nhiều ha. Hôm trước là khi mà mình banh lên này nó bị tách. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách thổi bong bóng với slime. Không phải là hôm nay mình sẽ thổi bong bóng cùng slime nha. Không phải là hướng dẫn mà mình sẽ thổi bong bóng cùng slime. Mình sẽ đút ống hút vô và bịt hết tất cả các cái lỗ mà hở. Mới đầu thổi thì mình hay có bị bể đó các bạn. Xin lỗi các bạn hơi ồn nha. Khi mà thổi xong á, các bạn bóp có rất nhiều tiếng bong bóng rất là đã. Xin lỗi các bạn, bên nhà mình đang cắt làm sắt á, nên là hơi ồn ha. Tiếp nha. Ok, mình chưa bật hết. Mới thổi mà đã bể rồi các bạn. Sẽ gom lên cái chỗ nó luôn ha. Bong bóng càng mỏng thì thổi nó càng bự đó. Cái slime chúng ta càng mỏng. Ở this hình như là vẫn còn hơi dày phải không? Oopsies. Nó bị vỡ. Rất là khó thổi. Nè mấy cái bị kia. Con lên Mình đã thổi được ra cái rất là bự nhưng mà thật ra khi mình lấy nó bị vỡ một chỗ nên là nó chỉ còn lại nhỏ như thế này thôi. Mát quá các bạn, rất là mát. Các bạn có thể thổi được với bất kỳ cái bong bóng nè, bất kỳ cái slime mà các bạn làm bằng những cái thứ khác, như là của mình thì làm bằng dung dịch rơ miệng, còn ví dụ của các bạn làm bằng nước giặt, xà bông, không cần hồ gì đó thì nó có thể thổi được luôn. Đây, nó đang nhỏ dần, mình sẽ bóp nó. Rất là đẹp. Khi mà mình thổi xong rồi á, mình bóp. Đảo các bạn ơi. Xin lỗi các bạn hơi ồn. Mình sẽ thổi tiếp nha. Nó vỡ các bạn ơi. Thì mình cũng đã chơi thổi bong bóng con slime. Nếu bạn đã thích, hãy cho video này một cú like cũng như subscribe và share cho các bạn khác cùng xem nhé. Bye bye.